Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, theo số liệu của Hải quan Việt Nam tháng 5 năm 2025, kim ngạch xuất khẩu cá tra Việt Nam đạt 189 triệu đô la Mỹ, tăng 12% so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế xuất khẩu cá tra trong 5 tháng đầu năm nay đạt 829 triệu đô la Mỹ, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2024. Cá tra mát S03 chiếm 97,4 tỷ trọng trong tổng cá tra Việt Nam xuất khẩu sang các thị trường, đạt 808 triệu đô la Mỹ, tăng 10% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, cá tra phi lê đông lạnh mã HS0304 tăng mạnh 11%, tiếp tục là động lực xuất khẩu chính. Cá tra chế biến mã HS06 chỉ chiếm 2,6% nhưng tăng trưởng mạnh mẽ 64%, cho thấy tiềm năng gia tăng giá trị qua chế biến sâu. Kính thưa quý vị, Trung Quốc và Hồng Kông chứng kiến tăng trưởng âm về nhập khẩu cá tra Việt Nam trong tháng 5 năm 2025 và cả 5 tháng đầu năm 2025. Tuy nhiên, vẫn tiếp tục khẳng định là thị trường tiêu thụ cá tra số 1. Xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc và Hồng Kông trong tháng 5 năm 2025 đạt 46 triệu đô la Mỹ, giảm 8% so với tháng cùng kỳ năm 2024. Tổng giá trị xuất khẩu cá tra sang thị trường này trong 5 tháng đầu năm nay đạt 196 triệu đô la Mỹ, giảm 4% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu cá tra sang Mỹ trong tháng 5 năm 2025 đạt 41 triệu đô la Mỹ, tăng 35% so với tháng 5 năm 2024. Tổng xuất khẩu cá tra trong 5 tháng đầu năm nay sang Mỹ đạt 142 triệu đô la Mỹ, tăng 7% so với cùng kỳ năm 2024. Sau Mỹ, Brazil tiếp tục chứng minh sức tiêu thụ mạnh mẽ sản phẩm cá tra đến từ Việt Nam, đặc biệt là phi lê cá tra đông lạnh. Tháng 5 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang quốc gia Nam Mỹ này đạt 16 triệu đô la Mỹ, tăng gấp đôi so với tháng 5 năm 2024. Tính đến hết tháng 5 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang Brazil đạt 80 triệu đô la Mỹ, tăng 73% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu cá tra sang EU cũng tiếp tục đón sóng tăng trưởng dương 12% với giá trị đạt gần 16 triệu đô la Mỹ trong tháng 5 năm 2025. Hà Lan vẫn là quốc gia nhập khẩu nhiều nhất các sản phẩm cá tra Việt Nam trong khối EU. Riêng tháng 5 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang Hà Lan đạt 5 triệu đô la Mỹ, tăng 26% so với cùng kỳ năm ngoái. Kính thưa quý vị, nhìn chung xuất khẩu cá tra Việt Nam trong tháng 5 và trong 5 tháng đầu năm nay đã bắt đầu có sự điều chỉnh nhẹ. Xuất khẩu cá tra Việt Nam đang trên đà phục hồi rõ nét trong năm 2025 với kỳ vọng tăng trưởng 2 chữ số. Mỹ, Brazil, CPTPP là các điểm đến chính, trong khi EU cần theo dõi chặt các thay đổi về chính sách và nhu cầu. Nhập khẩu cá tra Việt Nam của Trung Quốc, thị trường tiêu thụ lớn nhất của cá tra Việt Nam, tuy có xu hướng chậm lại, tuy nhiên mùa hè thường là mùa tiêu thụ thủy sản cao, kỳ vọng sẽ cải thiện nhu cầu tại thị trường này. Chiến lược đa dạng hóa thị trường và sản phẩm, đặc biệt là chế biến sâu, đóng gói sẵn, thị trường ngách tiếp tục cần được đẩy mạnh. Trên đây là bản tin nhận định thị trường thương mại thủy sản Việt Nam của Vasep. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.